chó. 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 Chó là người bạn tốt của con người. Mèo. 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 Mèo có khả năng bắt chuột rất tài. Trâu. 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 Con trâu giúp người nông dân cày ruộng. Thỏ. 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 Thỏ rất thích ăn cà rốt. Chó. Chó. Mèo. Mèo. Trâu. Trâu. Thỏ. Thỏ. A. A. B. A. Ba. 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 Bờ, a, ba, huyền, bà, bà. Bà. Bờ, a, ba, ngã, bả, bả. Bả. Từ có chữ a. Ba. Ba. Bá. Bả. Bả. Bạ. Hành động. Bò. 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 Hầu hết các em bé biết bò trước khi biết đi. Ngủ. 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 Ông bà thường rất thích trông cho cháu ngủ. Vỗ tay. Vỗ tay. Vỗ tay. Chúng ta vỗ tay khi muốn chúc mừng ai đó. Cầm. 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 Ta dùng hai tay để cầm đồ vật. Bò. Bò. Ngủ. Ngủ. Vỗ tay. Vỗ tay. Cầm. Cầm. Ca. Ở. Ta. Ca. Ở. Ta. Sẽ. Tớ. Và. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Rất tốt. Chó.
Bé hãy chọn ảnh. Bé đã rất cố gắng, hãy thử lại lần nữa nào. Ồ, đúng rồi, bò. Ảnh nào là... Bé đã làm được rồi, ngủ. Chọn từ phù hợp với ảnh. Rất tốt. Cầm. Từ nào là... Thật tuyệt vời, vỗ tay. Chọn từ phù hợp với ảnh. Bé đã làm được rồi, mèo. Bé hãy chỉ vào. Sẽ. Chuẩn rồi. Bé hãy chỉ vào. Ở. Thật tuyệt vời. Bé hãy chỉ vào. Ta. Rất tốt. Chạm vào ảnh để nghe từ. Chạm vào ô chứa dấu hỏi để... A. Bé làm rất tốt. Ba. A. Chuẩn rồi. Giỏi quá. Bé đã hoàn thành xong bài học rồi. Chúc mừng bé. Bé đã giành được một sticker. Hãy tiếp tục học để sưu tập thêm nhiều sticker nhé.